Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một bộ truyện chuyển sinh mới, mong nhận được sự ủng hộ của mọi người. Giới thiệu: Hamel, một chiến binh đã cùng đồng đội của mình đang hành trình trên con đường tiêu diệt quỷ vương Hemut. Nhưng anh lại chết ngay trước khi trận chiến bắt đầu. Tỉnh dậy, anh nhận ra mình đã trùng sinh thành hậu duệ đồng đội của mình, Vermael, hậu duệ của dòng máu Vermael vĩ đại. Giờ đây anh chính là Aegon Lionheart. Từ một cơ thể sắp chết đến một cơ thể mới, anh đã đạt được thành tựu mà kiếp trước anh không có được. Và một sự trùng sinh không rõ nguồn gốc, thực tại sống chung với ác quỷ. Đối mặt với một thế giới mới, nơi mọi thứ đều đáng ngờ. Cuộc hành trình của kiếp trước đang dang dở bắt đầu bằng cơ thể của Aegon. Luân hồi khốn khiếp. Chương 1. Tại một tòa lâu đài cổ, được bao quanh bởi dung nham và hàng đoàn quái vật, lúc nào cũng trực chờ ăn sống những kẻ lữ khách lạc đường. Đây là nơi cư ngụ của quỷ vương Helmil, một trong số 5 quỷ vương đang cai trị thế giới này. Mà ở thời điểm hiện tại, anh hùng Vermael cùng 4 đồng đội của mình đang tiến vào tòa lâu đài để tiêu diệt quỷ vương. Trong hành trình của mình, họ đã đánh bại 3 trong số 5 kẻ đứng đầu quỷ vực. Giờ chỉ còn Helmil và một kẻ nữa là đế chế của bọn quỷ sẽ hoàn toàn sụp đổ. Sau khi xâm nhập vào lâu đài, cuối cùng thì họ cũng gặp đợt quái vật đầu tiên. Lũ quỷ khi nhìn thấy 5 vị anh hùng thì vô cùng phấn khích lao tới. Ngay lập tức, vị kiếm sĩ trẻ tuổi tuốt gươm nghênh chiến. Lưỡi gươm vừa ra khỏi vỏ đã chém tới lũ quỷ. Chỉ trong tích tắc, thời gian như dừng lại. Rồi đột ngột bạo phát ra tứ phía, cắt đứt thân thể những tên quỷ xấu số ra hàng nghìn mảnh. Tên người anh hùng đó là Vermael, kẻ chinh phạt. Tiếp bước ngay phía sau anh là một nữ pháp sư trẻ tuổi. Nhìn vào đám quái vật đang lao tới, cô tỏ ra phấn khích lạ thường. Giương cây gậy phép của mình, cô triệu hồi liên tiếp 4 loại phép thuật. Chỉ trong nháy mắt, phong, hỏa, lôi, thủy đã được triệu hồi. Dưới uy lực của phép thuật diện rộng, lũ quỷ đã tổn thất phần lớn binh lực với chỉ một combo. Cô chính là trí tuệ giả Sienna. Mà bên cạnh cô, một nữ tu đang chắp tay cầu nguyện cho những linh hồn lạc lối. Từ bàn tay cô, một vầng hào quang chói mắt xuất hiện. Đột nhiên từ phía sau, một tên quỷ hùng hổ lao tới. Không thèm mở mắt, cô vung một chùy kết liễu tên quỷ. Nữ tu đó là kẻ cung tín Anit. Mà trong lúc này, một gã đàn ông to lớn đang vung chiếc rìu cũng lớn như thân thể ông ta về phía lũ quái vật. Một rìu quét qua, vô số quái vật đã thịt nát xương tan. Sau một rìu của anh ta, xác quái vật đã rơi đầy trời như một trận mưa xuống nền nhà. Gã đó không ai khác chính là Đảm Vương Mô Lông. Còn đang đắc ý thì từ phía sau, một thiếu niên tóc đỏ đã lao vụt lên. Vừa chạy, thanh niên vừa la hét: "Cái tên khốn Vermael này, đừng có vượt mặt ta thế chứ!" Mà hướng hắn lao tới cũng chính là khu vực quái vật chưa bị tiêu diệt. Sau một cú hét lớn, hắn liên tục vung gươm chém nát quái vật trên đường đi của mình. Mà kẻ này chính là đần độn giả Hamel. Nhớ lại thời gian về trước, Hamel luôn là kẻ ghen tị với Vermael. Hắn luôn xem Vermael như đối thủ của mình, nhưng không ai công nhận nhiệt huyết đó cả. Sau khi đánh tan đợt quái vật đầu tiên, cả 5 người cũng tập hợp lại một chỗ. Đần độn giả lúc này lên tiếng: "Tôi nghĩ chỗ đó là toàn bộ đám lâu la rồi." Nhưng chưa kịp dứt lời thì anh ta đã gào lên giận dữ: "Vermael!" Chỉ thấy một xúc tu không biết từ đâu lao tới, vậy mà lại nhắm hướng Vermael tấn công. Nhưng lúc này, Hamel đã đứng ra trước, đỡ cho anh ta một chiêu chí mạng. Nhát đâm đã khiến cho cậu ta bị thương nghiêm trọng. Mà kẻ đánh lén chính là một tên quỷ binh thấp kém, hắn đã lẩn trốn từ khi trận chiến mới bắt đầu. Nhân lúc cả bọn lơ là cảnh giác, hắn đã thừa cơ hành động. Sau khi đánh lén thành công, hắn lập tức thu lại xúc tu. Mà lúc này, trên ngực của Hamel cũng để lại một lỗ máu. Liền sau đó, cậu đổ gục xuống vì vết thương. Mà con quỷ cũng cười vang sau khi đắc thủ. Ngay sau đó, nó lại tiếp tục bắn xúc tua về phía Vermael. Nhưng lần này đã khác, anh lách mình tránh thoát một đòn của con quỷ, rồi lao thẳng về phía nó. Chỉ với một kiếm, anh đã chia con quỷ ra làm hai nửa. Sau nhát chém, cả người con quỷ nhanh chóng bị nổ thành thịt vụn. Mà lúc này, những người khác mới ý thức được sự việc vội chạy tới. Tất cả vây quanh lấy Hamel, nhưng lúc này đã quá muộn. Không dám quay đầu nhìn lại, Vermael cố giấu đi cảm xúc nói: "Anh chết như vậy chẳng ý nghĩa gì cả." Hamel lúc này chỉ còn chút hơi tàn phản bác: "Đây là cái chết danh dự đó tên khốn ạ." Đưa bàn tay lên với người đồng đội, anh nhắn nhủ: "Vermael, xin hãy đánh bại gã quỷ vương đó." Như hiểu được tâm ý của gã, Vermael nắm lấy tay đồng đội. Anh thề trước danh dự của một anh hùng sẽ tận tay tiêu diệt tất cả quỷ vương. Sau khi nở một nụ cười mãn nguyện, anh nhìn lại những người đồng đội của mình lần cuối trước khi nhắm mắt. "Anit, xin hãy cầu nguyện giúp ta." "Mô Lông, anh là chiến binh dũng cảm nhất mà ta biết. Và Sienna, ta rất yêu." Còn chưa nói xong thì một tiếng thét vang lên. "Không, ta chưa bao giờ nói những lời đó." Mà chủ nhân của tiếng thét chính là một tên tiểu tử tóc trắng.
Vừa la hét, hắn vừa dẫm đạp nên cuốn sách viết về sự tích của anh hùng Vermouth. Dù đã đọc rất nhiều lần cuốn sách, hắn vẫn không thể kiềm được tức giận khi đọc đến đoạn này. Hắn thề một ngày nào đó sẽ tìm được tên tác giả đã viết ra nó để đấm vỡ mồm gã. Nhìn vào cuốn sách, hắn lại tiếp tục nguyền rủa tên tác giả vì dám gọi hắn là Hamel đần độn. Vứt cuốn sách sang một bên, hắn tự hỏi tại sao những đồng đội cũ của mình lại để một thứ nhảm nhí như vậy tồn tại. Nhưng nghĩ lại, Hamel cũng không thể trách họ được, vì đâu ai nghĩ được anh có thể trùng sinh với ký ức của kiếp trước. Một kẻ bị chết cách đây 300 năm trong cuộc chinh phạt Quỷ Vương, giờ đây lại sống lại, là hậu duệ của đối thủ năm xưa. Nhìn lên bức tranh được treo trang trọng, họa lại chân dung của người cụ tổ vĩ đại Vermouth. Giờ đây cậu đã có một cái tên mới, Eugene Lionheart, 13 tuổi. Hết chương 1. Có thể nói đây là một nhân vật khá nhọ khi phải trùng sinh làm con cháu của đứa mà mình ghét. Vậy anh ta sẽ làm gì tiếp theo dưới thân phận mới này? Đừng vội chuyển kênh mà hãy cùng mình đến ngay với chương tiếp theo của bộ truyện. Và nếu bạn là người mới hay chưa đăng ký kênh thì hãy giúp mình nhấn vào nút đăng ký để mình sớm đạt được 1000 sub nhé. Còn bây giờ thì tiếp tục thôi. Luân hồi khốn khiếp. Chương 2. Lại nói về Vermouth thì kiếp trước ngoài vợ ra anh ta còn có rất nhiều thê thiếp. Vừa buộc lại bao tạ chân, nhóc con cũng thầm thắc mắc. Vermouth vốn không phải là kẻ hiếu sắc, sao lại lấy lắm vợ như vậy chứ? Cũng chính vì vậy mà gia tộc Lionheart chia ra làm chi chính của vợ cả và chi thứ là con của các vợ lẽ. Mà tên tiểu tử này lại thuộc một gia đình chi thứ. Trong gia tộc đã có quy định, trước khi lễ truyền thừa huyết thống diễn ra, người trong chi thứ không được sử dụng kiếm hay phép thuật. Đó là lý do cậu nhóc phải sử dụng kiếm gỗ. Vung thanh kiếm lên, cậu chém liên tiếp những nhát chém uy lực về phía người gỗ. Mà lúc này, lưỡi gương đã mang theo một chút huyết quang nhàn nhạt. Sau khi bị nhiều nhát chém, cuối cùng người gỗ cũng không chịu được mà bị cậu đánh bay ra xa một góc. Nhìn thấy tên người gỗ không biết thứ bao nhiêu bị chém gãy, ngài Lionheart cũng phải lắc đầu lè lưỡi. Ông nhìn cậu quý tử, ôn tồn hỏi: "Lại gãy nữa hả con?" Quay lại nhìn cha mình, cậu chào ông một tiếng. Chỉ thấy lúc này, toàn thân của cậu đã nổi lên một đám cơ bắp, chứng tỏ thời gian qua, cậu đã không lơ là việc tập luyện. Nhìn vào đám cơ bắp của cậu con 13 tuổi, ông bố cũng không dám chắc mình có thể chiến thắng khi đấu tay đôi với cậu. Tuy biết là con mình, nhưng đôi khi ông vẫn cảm thấy sợ vì thái độ cũng như cử chỉ của cậu. Nó không thể xuất phát từ một đứa trẻ, mà phải là của một người đàn ông đã trưởng thành. Dù mất mẹ từ khi còn nhỏ, nhưng nhóc con chưa bao giờ tỏ ra đau buồn. Đá vào chiếc cọc gỗ, nhóc con cảm giảm. Thứ mà tên thợ rèn này làm ra kém quá. Dùng ánh mắt như muốn ăn tươi người khác, cậu nói tiếp: "Phải cho gã một trận mới được, nhưng cũng tại cha quá mềm yếu đó cha à." Khi nghe thấy lời trách cứ của con trai, ông già cũng chỉ biết hắng giọng đáp ứng. Trở lại chuyện chính, hôm nay ông đến đây cũng chỉ để nhắc cho cậu về lễ truyền thừa huyết thống sẽ được diễn ra vào ngày mai. Nghĩ đến buổi lễ ngày mai, cậu thầm mắng cái truyền thống rẻ rách, cứ 10 năm lại diễn ra một lần của gia tộc Lionheart. Mà trong buổi lễ đó, họ sẽ gom lại tất cả trẻ em từ 10 đến 15 tuổi trong toàn gia tộc đến nhà chính. Chúng sẽ phải chiến đấu với nhau để chứng minh mình xứng đáng với cái tên Lionheart. Nhưng bất công chính là, những đứa trẻ thuộc chi chính có thể tập luyện với kiếm thật và học tập phép thuật từ nhỏ. Đây cũng chính là cách chi trưởng áp chế những chi còn lại. Nhìn vào con người gỗ bị đánh nát, ông bố cũng thầm tiếc cho nhóc con đã sinh nhầm vào chi thứ. Nếu thằng bé bất tài như cha mình thì không nói làm gì, nhưng đằng này. Thấy ánh mắt rưng rưng của cha mình, cậu bé hỏi ông có sao không. Nhưng ông chỉ quay mặt đi không đáp. Đoán được ý nghĩ của bố, nhóc con cũng chỉ biết thở dài. Đặt tay lên vai con trai mình, ông thật lòng khuyên nhủ: "Eugene, đừng cố đấu với bọn nhóc chi chính. Chúng được học phép thuật và huấn luyện rất kỹ với những vũ khí phù hợp nhất với chúng." Vỗ vào tay ông bố, cậu hứa sẽ làm theo lời ông. Nhưng trong thâm tâm cậu vẫn quyết tâm chiến đấu tới cùng. Nghĩ về lũ nhóc thuộc chi chính, cậu cười thầm tự nhủ: "Được, ta sẽ cho chúng biết tay." Tiến đến con người gỗ còn nguyên vẹn, cậu lại tiếp tục tập luyện. Mà trong lễ truyền thừa lần này, sẽ có 3 đứa trẻ thuộc chi chính và 6 đứa khác thuộc chi phụ. Một đứa chi chính là con của vợ đầu tiên và một cặp song sinh. Còn lại ở chi thứ cũng có 2 đứa khá có thực lực. Bọn còn lại thì không đáng quan tâm. Giơ thanh kiếm gỗ lên, cậu lại chém nát người gỗ với chỉ một nhát chém. Nở một nụ cười, cậu đang chờ đón xem thực lực hậu duệ của Vermouth vĩ đại sẽ đến bậc nào. Sáng hôm sau, xe ngựa đã đến đón cậu từ sớm. Ngồi trên xe ngựa, cậu đang nghĩ lại quãng thời gian từ khi chuyển sinh. Từ nhỏ đã dễ dàng học được cái mới, tốc độ tăng trưởng nhanh hơn đồng bạn cùng trang lứa. Nhưng cậu không phải thiên tài, mà thiên tài thực sự là... Gì cơ, con cờ hó này, mày vừa nói gì? Ta nói ngươi thật đáng thương, nếu muốn mạnh hơn, hãy cố gắng thêm đi. Ngươi không thấy ta vung kiếm à, ta đã cố hết sức rồi. Ngươi đừng cho rằng mình là thiên tài thì người khác cũng giống ngươi. Hắn mới thực sự là thiên tài, sở hữu kiếm thuật và ma thuật xuất chúng.
Hắn được người đời xưng tụng là thần chiến tranh, chủ nhân của vạn vật. Trước đây hắn từng là công tước ở quê nhà, đế quốc Kien. Nhưng hắn đã từ bỏ mọi thứ để được ca ngợi là anh hùng đến cuối đời. Còn những người khác, trí tuệ giả Sienna, cô nàng hoạt bát đó đến từ vương quốc ma thuật Aros và là người trẻ nhất được cử làm pháp sư trưởng của tháp ma pháp. Anis đức tin giả, cô ta được xưng tụng là thánh nữ của Iuras. Những thánh thư về bài giảng của cô ta vẫn còn được lưu truyền đến ngày nay. Mô Long Đảm Vương, sau cuộc chinh phạt, tên ngốc đó thực sự thành lập cho mình một vương quốc thực thụ. Vậy là tất cả mọi người đều có kết thúc viên mãn. Đột nhiên, Egen đập mạnh tay xuống thành xe cam tức. Nhưng tại sao, đến nay quỷ vương vẫn còn sống tốt chứ hả? Nhớ lại lời hứa khi xưa của Vermao, cậu không khỏi tức giận. Dù đã trải qua 300 năm và thế giới đã được lập lại hòa bình từ đó, nhưng mầm mống chiến tranh vẫn còn tồn tại. Đang suy nghĩ thì người khách đối diện cất lời. Ngài có vẻ hơi lo lắng nhỉ? Nở một nụ cười thân thiện, người đàn ông tiếp lời. Những người hay lo lắng sẽ khó sống trong nhà chính đấy. Đáp lại, cậu cảm ơn lời khuyên của người đàn ông có tên Gordon. Nhanh chóng họ đã tiến vào lãnh địa của nhà Lionheart. Thời gian sau đó hai người bắt đầu nói chuyện phiếm. Vì vẫn chưa được công nhận là một Lionheart nên nhóc con chưa được phép đi qua cổng chính. Xe ngựa của họ phải đi vào bằng đường mòn. Sau khi đi hết quãng đường đá gồ ghề, cuối cùng hai người cũng đến được nhà chính. Bước xuống xe, tâm trạng của cậu nhóc cũng có chút lo lắng vì lần đầu tới nơi này. Hết chương 2. Vậy là nhóc con sắp phải tham gia vào lễ truyền thừa huyết thống. Đối thủ của cậu sẽ là ai và vì sao sau 300 năm, quỷ vương vẫn tồn tại? Hãy ngay lập tức cùng mình đến với chương tiếp theo để giải đáp thắc mắc. Và nếu chưa đăng ký hoặc đến với kênh lần đầu, hãy giúp mình nhấn vào nút đăng ký kênh và chuông thông báo để mình sớm đạt 1000 sub. Còn bây giờ xin mời các bạn đến với Luân hồi khốn khiếp. Chương thứ 3. Sau khi bước vào khuôn viên của nhà chính, một cảm giác khó tả dâng lên trong người cậu bé. Nhìn vào những gì gia tộc Lionheart chuẩn bị cho lễ truyền thừa, nhóc con cũng thầm cảm nhận được tầm quan trọng của nó với gia tộc. Với gia tộc Lionheart, những kẻ duy nhất có thể lấy ra huy là sư tử trên ngực phải của mình. Thì đào tạo ra những thế hệ tinh anh sau này là yếu tố sống còn, quyết định sự phồn vinh suốt 300 năm qua. Vừa đi, cậu vừa hỏi Gordon về những người khác, nhưng cậu lại là người đầu tiên đến đây. Tiếp sau đó ông dẫn cậu bé đến nhà khách của dòng họ. Nhìn từ phía ngoài, nhà khách của dòng họ chẳng khác gì lâu đài của một vị lãnh chúa, cũng đủ thấy thế lực của nhà Lionheart đang như mặt trời ban trưa. Bước vào trong, cậu được sắp đặt cho một cô hầu gái tên Nina phục vụ mình trong thời gian ở đây. Cô chủ động đưa cho cậu nhóc một chiếc chuông, đề phòng những khi cậu cần gọi mình. Nhìn cô hầu gái, cậu cũng có phần an ủi vì gia tộc cũng đối xử không tệ với Chi Thứ. Thuận miệng, cậu hỏi qua thân thế của cô bé. Cô cũng vui vẻ trả lời, mình mới 16 tuổi và vừa mới hoàn thành khóa huấn luyện. Nghe đến đây thì cậu nhóc đã hiểu ra thâm ý của Chi Trường. Họ sẽ làm bẽ mặt những đứa trẻ Chi Thứ khi chúng trách phạt những hầu gái mới này khi gây ra lỗi. Đây cũng là một cách đánh đòn tâm lý trước trận đấu. Như đã hiểu được vấn đề, cậu lại hỏi chị hầu gái thời gian những người khác sẽ đến. Nhưng phải trễ nhất 4 ngày sau, toàn bộ họ mới có mặt được. Nghe vậy, cậu yêu cầu chị ta dẫn mình đến khu huấn luyện của gia tộc. Nghe đến yêu cầu khác người của cậu nhóc, cô bé có hơi ngạc nhiên. Mà ở một góc vắng người, hai đứa bé cũng tầm tuổi Egen, nét mặt có phần giống nhau đang đứng bàn bạc một cách chăm chú. Đứa bé trai cất tiếng hỏi. Thế thằng nhóc đó tên gì? Đứa bé gái cười cợt đáp lại. Egen, nó cùng tuổi với tụi mình đó. Nghe vậy đứa bé trai cũng hùa theo. Nghe đâu nó đến từ một nơi hẻo lánh, phía tây đế quốc. Anh cá là nó xài cuốc thuồng, còn thành thạo hơn kiếm gỗ ấy chứ. Đưa tay nên dùng cử chỉ bịt mũi, thằng anh lại nhạo báng. Xe của nó thì toàn mùi phân bò. Dù là người thân, nhưng thứ như nó chỉ góp phần làm lụi bại gia tộc ta mà thôi. Con bé em cũng reo lên tán đồng. Đúng thế, vậy chúng ta hãy cùng trừng phạt nó đi. Thấy vậy, thằng anh liền sửa lại. Đây không gọi là trừng phạt được, chúng ta chỉ đang giáo huấn cho hắn một chút mà thôi. Đi nào Sien. Sau cuộc nói chuyện, hai đứa bé liền cất bước đi thực hiện kế hoạch mà không biết đã có kẻ đang quan sát hành động của chúng. Nhưng bất chợt, đứa em gái quay ngoắt lại đưa ánh mắt chết chóc nhìn về phía gã nghe lén. Mà cậu bé khi thấy mình đã bị phát hiện thì lại tỏ ra sợ hãi. Nhanh chóng cậu kéo sập chiếc rèm cửa rồi trốn biệt trong phòng. Đứa bé gái sau khi thấy đã dọa được tên nghe lén thì cũng tỏ ra đắc ý. Mà lúc này, tại võ trường, cậu nhóc đang sử dụng một cây thương gỗ để luyện tập. Cả thân hình cậu lúc này đến một sợi tóc cũng không động. Bất chợt cậu vận toàn lực đâm thẳng cây thương về phía trước. Chỉ nghe thấy vù một tiếng, một trận gió lớn đã xuất hiện ở đầu thương. Sau khi tung chiêu, nhóc nhẹ nhàng thu lại cây thương gỗ. Sau đó, một loạt động tác khác nhau được cậu thi triển. Mà trong khi tập luyện, ánh mắt của cậu cũng trở nên chăm chú đến kinh ngạc. Ngày nào,
cậu cũng ép thân thể của mình đến cực hạn. Chính vì thế mà cơ thể của cậu đã phát triển vượt bậc. Những vết thương cũng phục hồi nhanh hơn. Giờ đây những đòn đánh của cậu đã trở nên nhuần nhuyễn. Nhìn vào thành quả đạt được, cậu cũng thầm than huyết thống của Vermao cũng thật bá đạo. Cứ như vậy, cậu liên tục luyện tập bất chấp cái nắng của trưa hè. Nhìn thấy chủ nhân của mình hiển lộ thực lực, cô hầu gái cũng phải che miệng kinh ngạc. Đang quan sát cậu chủ thì từ đằng xa có tiếng gọi. Quay lại thì hai đứa bé đã tiến gần đến chỗ tập của cậu nhóc. Thằng anh cao giọng hỏi: "Mày đang làm gì đó, thằng kia?" Nhìn thấy hai đứa bé, cô hầu gái run nên lắp bắp chào: "Thiếu gia Xiên, tiểu thư Xiên, sao hai người lại đến đây?" Chỉ vào cậu nhóc, Xiên cất tiếng lạt lộ: "Ở đây chỉ có ta được phép hỏi." Nói: "Thằng đó đang làm gì ở đây?" Nhận thấy có kẻ đến phá đám, nhóc con chống cây thương xuống đất đáp: "Tên ngốc, nhìn mà không thấy à, ta đang tập vung giáo." Sau đó cậu lại tiếp tục tập luyện. Nghe thấy vậy Xiên bèn ghé vào tai anh nó thì thầm: "Anh có nghe tên quê mùa đó gọi mình là tên ngốc không?" Mặt cậu ta bỗng nhiên đỏ bừng nên tức giận, đưa nắm đấm về phía nhóc con, cậu gào lên: "Mau xin lỗi tao đi." Nhưng nhóc con lại không chút kháng cự mà xin lỗi thằng anh, khiến nó có chút chưng hửng. Nhìn thấy thái độ hời hợt của nhóc con, thằng anh yêu cầu nó phải cúi đầu tỏ thái độ thành tâm mới chịu. Nhóc con lúc này cũng thể hiện quan điểm, nó nhất quyết không chịu làm theo. Nghe vậy thì con em bèn gợi ý cho anh nó về chiếc xe ngựa. Lập tức thằng anh yêu cầu nhóc con phải dọn dẹp chiếc xe đã đưa cậu tới đây. Thấy thái độ trẻ trâu của hai nhóc chi trưởng, nhóc con cũng nín nhịn mà yêu cầu chị hầu gái đi dọn chiếc xe. Thấy mình bị đẩy ra làm bia đỡ đạn, bé hầu cũng bối rối, tức giận vì bị một đứa nhà quê qua mặt. Hắn gầm lên giận dữ: "Mày có biết bố mày là ai không? Tao là Xiên Liền Hớt đấy." Nhóc con lúc này chỉ cười nhạt đáp lại: "Ừ, còn tôi là Egen Liền Hớt, chung sống hòa thuận nhé." Đứa em gái phía sau cũng giới thiệu: "Còn tôi là Xiên Liền Hớt." Căm tức nhìn nhóc con, nhưng thằng anh cũng không có cớ gì gây sự. Bất chợt nó nhìn thấy một thanh kiếm gỗ, nhặt thanh kiếm lên, nó tuyên bố: "Mày đã làm nhục người nhà Liền Hớt, tao muốn thách đấu với mày." Hết chương 3. Chẳng biết nhóc con đã làm nhục gì Xiên để nó phải thách đấu cậu. Liệu nhóc con có chiến thắng trong trận chiến đầu đời? Các bạn hãy chờ đón trong những phần tiếp theo sẽ ra trên kênh của mình. Và nếu bạn chưa đăng ký hoặc lần đầu đến với kênh, xin hãy bỏ chút thời gian ấn vào nút đăng ký cũng như chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.